Hello, xin chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh của Toàn Nguyễn Channel. Thì ngày hôm nay là ngày Chủ nhật, ngày 11 tháng 7 năm 2021. Thì ngày hôm nay mình muốn bàn luận với các bạn về một phần mềm khá là hay cho việc thiết kế động cơ. Thì trên channel của mình thì đa số là các video về hướng dẫn làm sao điều khiển động cơ điện trên phần mềm MATLAB và Simulink. Tuy nhiên ngày hôm nay thì mình sẽ giới thiệu đối với các bạn là một phần mềm thiết kế động cơ, đó chính là phần mềm Azimuth Cell. Thì đây chính là trang web chính của Azimuth Cell. Thì các bạn có thể lên trang web này để tìm kiếm thông tin. Thì ngày hôm nay mình sẽ giới thiệu một chút những thông tin cơ bản về Azimuth Cell, gồm những phần mềm gì, gồm những công cụ nào và việc ứng dụng, việc thiết kế một động cơ ra sao. Thì ngày hôm nay chúng mình sẽ cùng bàn luận. Thì đầu tiên nhìn về khái niệm của phần mềm Azimuth Cell, thì Azimuth Cell chính là một phần mềm toàn diện Comprehensive Electromagnetic Field Simulation Software cho engineer with the design of and analyzing 3D and 2D structure, ví dụ như là động cơ, actuator, transformer hoặc là một số những cái thiết bị điện hoặc là điện tử khác. Thì cái phương pháp chính là dựa trên cái phương pháp phân tử hữu hạn, tức là Finite Element Method, viết tắt là FEM. Maxwell Control Static Frequency Domain and Time Varying Electromagnetic and Electrical Field. Thì đây thì việc thiết kế động cơ rất là phức tạp, chính vì vậy cần phải có một phần mềm 2D, thiết kế 2D hoặc 3D để hỗ trợ cho việc thiết kế động cơ. Ví dụ như trên hình các bạn có thể nhìn thấy cấu tạo của động cơ induction machine, gồm có stator winding này, rotor, phần thân này. Toàn bộ những phần này thì sẽ được thiết kế trên phần mềm Azimuth Cell. Thì ví dụ như đây là một mẫu hình 3D được extract từ phần mềm. Ở đây thì có 3D view. Mình hoàn toàn có thể xem được thiết kế 3D của động cơ induction machine. Ok, việc mà mình sẽ review về phần mềm, việc download và cài đặt phần mềm thì các bạn sẽ có rất nhiều video hướng dẫn rồi, mình sẽ không hướng dẫn ở đây nữa. Thì đây chính là giao diện của phần mềm Azimuth Cell. Thì ở đây mình có tạo ra sẵn một project cho động cơ BLDC. Thì tổng quan về phần mềm Azimuth Cell thì chúng ta có thể thấy ở đây gồm hai phần chính. Tab project ở đây, thứ nhất là phần cho phép chúng ta thiết kế 3D này, thiết kế 2D và thiết kế RM Expert. Thì RM Expert hôm nay mình sẽ giới thiệu ở đây. Thì RM Expert chính là viết tắt của Rotation Machine Expert, tức là một công cụ của Azimuth Cell cho phép chúng ta interactive software with for design and analyzing electrical machine. This design tool speed up the design and optimization process of procuring electric machine. With RM Expert, user can calculate the machine performance, hiệu suất của cơ, make the initial sighting decision and performance hundred of what if analysis in a matter of a second, tức là chính xác tới từng giây. Thì việc sử dụng cái phần mềm RM Expert ở đây thì chính là entry point cho việc là automate motor and drive design flow. RM Expert automatically produce the both system level model and geometric data and allowing, tức là cho phép pre-design, thiết kế trước đó, to be refined and integrate with the power, electric and control, security, circuitry. Thì mình vừa overview về những cái khái niệm tổng quan của Azimuth Cell và giới thiệu chung về RM Expert. Mình sẽ bật phần mềm Azimuth Cell ở đây. Ở đây thì mình có cài đặt phần mềm Azimuth Cell 16. Thì ở đây gồm các phần như phần thiết kế 2D này, phần thiết kế 3D và phần thiết kế RM Expert. Đây thì mình sẽ hướng dẫn các bạn tạo một project đầu tiên. Thì các bạn sẽ từ đầu như thế nào. Ok, thì đầu tiên mình sẽ close project này đi và mình sẽ vào chọn file, hoặc là mình chọn new vào đây và mình sẽ save as.
và mình sẽ insert project, insert RMA Expert, và mình sẽ chọn ở đây thì RMA Expert cho chúng ta thiết kế được rất nhiều động cơ, từ động cơ một chiều tới động cơ xoay chiều, từ động cơ BLDC, động cơ DC này, động cơ permanent DC motor này, động cơ switch induction motor, two phase induction motor, động cơ synchronous machine, vân vân. Ở đây đầu tiên mình sẽ chọn là động cơ BLDC và mình sẽ save as project, mình sẽ relay là xem là BLDC. Ở đây thì ví dụ như mình thiết kế động cơ cho 4B cặp cực và đầu tốc độ 1500 rpm một phút, May 2021 đi, 1107. Rồi mình sẽ save as project và mình sẽ lưu vào thư mục là Motor Design and Sheet, BLDC and Sheet. Rồi mình sẽ lưu vào đây. Tiếp theo thì đây chính là giao diện ở phần Project Manager. Thì sẽ gồm các phần là RMA Expert, gồm machine này, circuit này, stator này, rotor này, shaft này. Đó, thì mình sẽ thiết lập thông số cho toàn bộ phần này. Thì ở đây trước khi đi vào thiết kế chi tiết thì các bạn sẽ cài đặt một số thông số, ví dụ như là phần unit này thì các bạn sẽ chọn ở machine này, set model unit và các bạn sẽ chọn là mm và ok. Thứ hai là phần config library thì các bạn sẽ vào phần tool và chọn là config library. Ở đây thì các bạn sẽ chọn thêm cho mình một thư viện là RMA Expert ở đây. Ở đây mình đã thêm rồi, các bạn sẽ tích vào đây và chọn mũi tên này và ấn ok. Đó. Ok, sau đó thì sẽ đến phần là define các thông số đầu tiên. Ở đây thì define generator, ví dụ như là động cơ của mình. Ở đây có các thông số là machine type này, bullet DC motor này, number pole tức là số cặp cực. Ở đây mình sẽ chọn là 4 này, rotor position tức là inner rotor tức là rotor ở bên trong này, friction loss. Ở đây thì có friction loss tức là quán tính. Ban đầu thì mình sẽ chọn có động cơ sẽ mất là 11W. Tương tự thì cái phần này là 0 này và tốc độ định mức ví dụ như là 1500 vòng trên phút. Ở control type là DC. Circuit type ở đây thì có rất nhiều loại, nhưng ở đây các bạn sẽ chọn là C2 cho động cơ BLDC. Ok. Ok, thì đấy là phần circuit. Tiếp theo là đấy là phần generator. Tiếp theo sẽ là sang phần circuit. Thì đây chọn các thông số ban đầu cho mạch, thì ở đây mình sẽ chọn là lead angle trigger chọn là 0 này. Ví dụ như trigger pull width thì mình sẽ chọn là 90 độ chẳng hạn. Ở đây ví dụ voltage drop điện áp rơi trên selector, ví dụ ở đây có 2V chẳng hạn. Và diode cũng chọn là 2V chẳng hạn. Ok. Tiếp theo thì chúng ta sẽ config cho thông số của stator. Ở đây stator gồm các thông số như đường kính trong, đường kính ngoài, vân vân. Ở đây mình sẽ chọn đường kính ngoài 120, đường kính trong là 75. Ví dụ length và độ dài stator 65 chẳng hạn. Và stacking factor là 0.95 thì để nguyên. Steer type là gì thì các bạn sẽ chọn vào mục material này. Ở mục material này sẽ bạn chọn sang thư viện là RMA Expert ở đây. Thì mình muốn là steer type ở đây là ví dụ như là M1925. Thì mình sẽ đây có đường đặc tính BH của động cơ thì mình sẽ chọn là M1924 ở đây. Number of slot thì ví dụ là stator 24 slot. Slot type thì các bạn chọn là 1, 2, 4 loại. Ở đây thì các bạn chọn loại 2. For example skill width, độ rộng skill chọn là 1. Ok. Thì đây là các bạn sẽ đã config được stator của động cơ BLDC. Tiếp theo là sẽ đến phần config cho stator slot chi tiết. Ở đây thì có số HS1, HS0, BS0. Thì ví dụ như đây là HS0 mình sẽ đặt là 0.5, HS1 là 1 mm. Rồi là BS0 ở đây mình sẽ đặt là 2.5 mm for example. Ok. Thì đây chính là hình dạng của slot.
Tiếp theo là cấu hình cho phần winding. Ở phần winding này thì sẽ có hai phần, là một là phần winding và phần thứ hai là end insulation. Thì thứ nhất là winding. Winding thì ở đây là winding layer, tức là winding hai lớp. Winding type thì chúng ta sẽ chọn là who coil. Chúng ta sẽ chọn who coil ở đây. Editor thì chúng sẽ cho phép là chúng ta edit được cái winding type này, nhưng mà ở đây chúng ta sẽ chọn luôn là who coil. Ở đây parallel blend là mình sẽ chọn là một conductor per slot, ví dụ là chọn 60 for example. Coil pitch ở đây chọn là 5, number of strand là 1, wire gap là 0 mm, wire size ví dụ như đây là 0, emitter là 0. Và sau phần end insulation. End insulation thì ở đây các bạn để nguyên toàn bộ, tuy nhiên thì có thể chỉnh là slot mini ở đây thành là 0.3 mm. Ok, thì đây chính là hình dạng của stator, bao gồm slot và winding, tức là các hình dạng cuốn dây của stator. Ok, tiếp theo sẽ là phần config về rotor. Thì tương tự rotor cũng có đường kính trong, đường kính ngoài, độ dài của rotor là bao nhiêu. Ví dụ ở đây mình sẽ config là outer diameter là 74, inner 26, độ dài len là mình vẫn để là 65. Và tương tự steer type cho rotor mình vẫn đặt là M1924. Ở đây thì các bạn có thể view edit material. Đây có hình dạng của đường cong BH này. Đây, cấu trúc tạo nên rotor và stator với thành phần material là M1924. Ở đây các bạn chọn OK này. Stacking factor vẫn để là 0.95, full type là 1. Ok, thì đây chính là rotor động cơ. Tiếp theo là pole, tức là pole của rotor. Ở đây thì mình sẽ cài đặt là in place là 0.7 này, offset là 0 mm. Magnet type tức là từ tính. Ở loại của nam châm thì đây mình sẽ chọn là loại XG 196 ở trên 96. View edit đây, magnitude này. Ok, và đây magnetic thick tức là độ dày của nam châm, ở đây ví dụ là 3.5 mm. Ok, thì đây chính là hình dạng rotor và nam châm là outer rotor, outer magnet của rotor. Ok, tiếp sau cuối cùng ở đây thì sẽ chính là cấu hình cho shaft, tức là phần thân của động cơ, phần trục của động cơ. Thì ở đây phần shaft này thì không có gì, các bạn sẽ bỏ tích và tích. Ok vào đây. Rồi, như vậy là chúng ta sẽ quay lại nhìn về tổng quan của động cơ. Thì chúng ta có thành phần machine này, chúng ta có skid này, rồi có stator, có rotor, winding của stator. Rồi bước cuối cùng là chúng ta sẽ add solution setup. Thì để add solution setup thì các bạn sẽ chuột phải vào analysis ở đây và add solution setup ở đây. Thì setup name là setup 1, operation type là motor, load type là constant power. Ở đây với rate output power thì sẽ chọn là 0.55, động cơ 0.55 kW mà sẽ đơn vị là 0.55. Rate voltage ví dụ ở đây là 220V, cơ được cấp VDF 200V, rate speed là 1500. Vòng phút với operation temperature 75 độ C để nguyên. Ok, sau khi thêm một solution setup on thì chúng ta sẽ validation cái setup này bằng cách là chọn vào RMA expert và chọn validation check. Đấy, thì Asimov sẽ check chúng ta là machine design setting ok, machine ok, analysis setup ok, optimetric ok. Let's close. Và bước cuối cùng là chúng ta sẽ run cái simulation này. Thì chúng ta sẽ phải chọn RMA expert và chọn là analyze O.
Ok, như vậy là chúng ta đã chạy xong. Ở đây RM Expert, ở đây Normal Conversion of Simulation on the Server. Ok. Thì bước cuối cùng là chúng ta sẽ view performance. Performance ở đây bằng cách là các bạn sẽ chọn và RM Expert, chọn Result và chọn Solution Data. Ở đây thì Simulation Step of One đây, chúng mình vừa chạy đây. Thì các có thông số là performance này, design sheet này, toàn bộ thông tin của cơ để chúng ta vừa nhập và cớp cái hình dạng đồ thị. Đầu tiên là sẽ performance, ở đây các bạn sẽ chọn đây từ là FEA input data này, có rất nhiều thông tin, ví dụ full load operation này, rồi low load operation thì không tải như nào, startor slot như nào này, rotor data vân vân. Ở đây thì chúng ta sẽ xem thông số là FEA input data, thì có là các thông tin của armature panel brand là 1 này, equivalent model deep là 65mm này, startor stacking factor này, rồi rotor stacking factor này, vân vân. Ở đây sang phần design sheet chính là thông số của động cơ BLC để vừa nhập với power ban đầu là 0.55 này, voltage này, pole này, speed này, vân vân. Ở đây có curve, ví dụ như ở đây là đồ thị của input DC current theo speed, rồi chúng ta có thể chọn là efficiency theo speed, rồi là torque theo speed, vân vân. Torque với speed thì đây các bạn có thể thấy là ở tốc độ ban đầu, tức là ở những vùng tốc độ ban đầu thì cần phải moment động cơ rất là cao để khởi động cơ, sau đó thì động cơ đi đến tốc độ định mức rồi gia tốc dần tới tốc độ định mức thì moment động cơ giảm dần. Ví dụ như tạo một report khác, mình xem current, pha A, pha B, pha C của động cơ, mình chọn new report ở đây. Thì đây chính là đáp ứng dòng điện. Và tiếp theo mình muốn thêm một report nữa là torque, thêm một report ở đây. Đây thì có cái torque không có, mình sẽ chọn là từ thông ở đây, rồi từ thông của động cơ. Ok. Đây thì để thêm đồ thị thì các bạn sẽ thêm vào đây. Ví dụ như đây mình muốn chọn là current, short current, new report. Đây chính là điện áp đầu vào, vân vân. Rồi, như vậy là mình vừa giới thiệu qua cho các bạn về tool NRM Sport Rotational Machine Experience của cho động cơ BLC và view các result khi mà chạy simulation. Tiếp theo thì trên cái công cụ RM Expert này thì mình sẽ chọn thêm một thiết kế 2D bằng cách là chuột phải vào đây và sẽ chọn là Align Setup. Đây mình sẽ chuột phải vào đây. Rồi để thêm công cụ 2D thì các bạn sẽ chọn là RM Expert này, Align Setup và Create Maxwell Design 2D. Đây là Solution Setup, Step 1 là ok. Thì Maxwell sẽ tự động tạo một thư viện 2D cho động cơ BLC này. Rồi thì đây chính là Maxwell Design 2D, 2D Design cho động cơ BLC. Thì ở đây bao gồm các thành phần. Ở đây thì toàn bộ là copper này. Copper gồm stator, protor của động cơ. Và riêng phần
vacuum tức không khí thì chính là phần shaft của động cơ. Đó, rồi là phần ở đây thì Maxell tự có tạo thêm một material XG để cho 5 châm của động cơ. Ok, tương tự như R10 Super thì chúng ta sẽ review lần lượt từng cái một. Ở đây sẽ đầu tiên sẽ là model depth. Ở đây thì các bạn sẽ click vào model depth và sẽ thấy axit Maxell cài đặt các thông tin ban đầu, ví dụ tile là rotation này, moving factor là positive này, đây từ initial position 15 độ này, mechanical ban đầu là 1577 vòng phút này. Ok, và chuột phải model ở đây, model setup, set matching multimeter. Ở đây thì có symmetry multi layer là fraction này, background này, modern depth là 65mm này, vân vân. Tiếp theo đến phần boundary setup thì chúng ta có master. Thì click vào master thì sẽ hình mũi tên màu đỏ ở đây sẽ xuất hiện, để chính là theo trục U. Rồi là tương tự slave ở đây thì theo trục Y ở đây. Và slave ở đây thì có rotation là PS bằng trừ BM, vân vân. Ok. Tương tự tiếp theo chính là phần material assignment, thì đây vẫn là copper tức là đồng cho stator, rotor. Rotor là M1924, vacuum chính là không khí cho shaft, trục động cơ, và XG196 là cho magnetic 5 châm động cơ. Tiếp theo là sang phần excitation, tức là phần kích thích cho động cơ. Ở đây gồm hai thành phần là phase A excitation, phase gồm hai phần là phase A và phase B. Ở đây là phase B này, phase A này. Ở đây thì các bạn có thể tắt cái grid thì đi một cách là 2. Rồi các bạn sẽ kích đúc vào excitation phase A. Ở đây thì sẽ ra thông số cái đặt, ví dụ delta xn này, rồi AC current là 0 này. Rồi là phần property ở đây thì sẽ nhìn thấy là phase A là time là winding group này, winding time xn này, ES solid là strand này, AC current là 0 ampere này, number parallel là 1 này. Tiếp theo là các bạn sẽ chuột phải vào excitation và chúng ta sẽ xem cái external circuit, và chuột phải chọn edit circuit ở đây. Thì ở đây axit Maxell có một công cụ riêng, chính là cái external circuit này. Đây, mình sẽ phóng to ra để xem bên trong có gì. Thì tương tự ở đây thì phân tích là động cơ sẽ được cấp nguồn bởi hai nguồn VDC 110 VDC này. Đây chính là phần mạch lực của drive circuit cơ. Đây chính là phần stator winding, và đây chính là phần mạch pull, mạch control. Ở đây thì sẽ click vào đây thì các bạn sẽ thấy là giá trị của từng xung một. Ví dụ ở đây là V1 âm 1, V2 là 1, tức là ở đây thì sẽ kích cho các on và off từng giá trị là âm 1 và 1. Tương tự là có delay time 22.5 này, race time, full time 0, vân vân. Có pull width là 45, là period 180. Ok. Rồi mình sẽ tắt lên đi. Ok. Cancel. Ok. Rồi tiếp theo thì sang phần mesh operation. Ở đây thì axit Maxell đã tự động cài đặt cho chúng ta rồi. Ví dụ như là len coil thì ở đây cài đặt là 3.16 mm này. Rồi là len magnetic là 1.75 này. Rồi len main là 4.6. Tương tự ở các thành phần khác.
Ở đây thì mình sẽ không thay đổi gì. Cuối cùng là phần Analysis. Thì đây thì mình sẽ click vào Setup One. Thì đây stop time là 0.04 giây. Ok, với 2 periods time step là 0.02 giây. Với 100 step time for period. Đây các số còn lại thì mình sẽ để nguyên. Ok. Rồi phần cuối cùng thì sẽ đến phần Analyze, thì các bạn sẽ chọn chuột phải vào Maxell 2D Design và sẽ chọn là Analyze All. Ok, thì sau tầm khoảng 3 phút thì chạy simulation thì mình đã chạy xong. Thì đây để view result và update result thì các bạn sẽ chọn chuột phải và để chọn là update report. Ở đây thì mình sẽ xem về đồ thị của moment của cơ theo thời gian, đập mạch moment khá là lớn. Ở đây thì có thông tin về dòng điện pha A và pha B của cơ. Đây thì mình muốn xem thêm là pH tempo. Đây thì mình muốn xem thêm speed đi chẳng hạn, thì mình sẽ chọn vào new report. Đây là speed là 1577, chạy ở tốc độ định mức. Đây ví dụ như mình muốn xem thêm là output hoặc là winding hoặc là fault linkage pha A chẳng hạn, mình sẽ chọn vào đây. Rồi, ok. Rồi thì ngày hôm nay mình vừa review cho các bạn về thêm một công cụ về thiết kế động cơ trên phần mềm Acid Maxell. Và đây thì công cụ này khá là mạnh, cho phép chúng ta là mô phỏng 2D, 3D, rồi là dựa trên công cụ thiết kế động cơ vân vân, cho chúng ta toàn bộ thông số của performance của động cơ, rồi là specification cho từng stator, rotor, rồi là shaft, rồi analysis vân vân, rất là đầy đủ. Thì mình hy vọng là các bạn sẽ nhận được nhiều thông tin từ video này. Mình cảm ơn các bạn đã xem tới cuối video, và các bạn đừng quên giúp mình like, share và subscribe cái video này. Và mình sẽ hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp sau.